Xin chào tất cả các bạn và xin chào quý vị khán giả. Từ khi Việt Nam chúng ta hội nhập với Đông Nam Á và trở lại hòa nhập với quốc tế thì quý vị biết rằng là rất nhiều cái sự so sánh của Việt Nam chúng ta đối với những nước Đông Nam Á. Đặc biệt ở đây chúng ta phải mở ngoặc đóng ngoặc mà chúng ta nói rất rõ là những con người vẫn không có cảm tình với những cái gì mà lãnh đạo Đảng và Nhà nước đang làm thì họ rất hay so sánh. Họ còn so sánh cả cái chế độ cũ cơ quý vị ạ. Nhưng ở đây thì Dương muốn nói rằng là có những bài báo của Philippines liên quan những người rất là nổi tiếng của Philippines. Họ đã viết thẳng thắn trên những bài báo của Philippines, những tờ báo rất nổi tiếng của Philippines liên quan đến vấn đề là so sánh Việt Nam với Philippines, thưa quý vị. Có những người họ cũng sẵn sàng nói thẳng về thể chế chính trị. Lào là đấy, Philippines là một thể chế dân chủ tam quyền phân lập, còn Việt Nam là một nước cộng sản, là nước xã hội chủ nghĩa độc đảng. Và sau 10 năm gần lại đây thì Việt Nam rõ ràng đã phát triển vượt bậc hơn Philippines rất nhiều. Philippines chiến tranh làm gì có, thưa quý vị. Philippines còn trở thành đồng minh của Mỹ. Philippines còn là lính chư hầu của Mỹ, đã sang Việt Nam trước năm 1975. Mở ngoặc đóng ngoặc ở đây chúng ta cũng nói rất rõ ràng là thường làm những vấn đề liên quan đến công tác hậu cần, ABC, thưa quý vị. Nhưng thôi không bàn. Còn Việt Nam chúng ta là trải qua chiến tranh. Không những thế, sau năm 1975 thì Việt Nam của chúng ta các bạn biết rõ rồi đấy, còn bao nhiêu cái bị các nước bên cạnh gây hấn, trong đó có cả thù chăng giặc ngoài, có cả những tổ chức phản động phun rô và những kẻ lưu vong ở nước ngoài người Việt. Và sự chống phá, quấy rối của phương Bắc cũng như ở biên giới Tây Nam, và cũng như sự xa lánh và xuyên tạc bối cảnh hoàn cảnh lịch sử Việt Nam lúc đó, kể cả chính trị xã hội ở Đông Nam Á, thưa quý vị. Còn những nước phương Tây thì chúng ta không bàn cãi. Thế mà họ nói rất rõ ràng là Việt Nam chúng ta giờ đã hơn Philippines rất nhiều. Chỉ cần nói câu chuyện đó thôi là chúng ta đã thấy rất là rõ thôi. Ở đây Dương biết rằng rất nhiều người phân tích về kinh tế, phân tích về nhiều thứ chỉ số, phân tích nhiều về vấn đề ABC lắm, thưa quý vị. Nào là kinh tế Việt Nam bây giờ hơn, hay là Việt Nam đứng hàng thứ 4, còn Philippines đứng hàng thứ 6, ABC nào đó. Đối với Dương không quan tâm chuyện đó các bạn. Các bạn có thể lên mạng, các bạn nghiên cứu được cái đó, các bạn tìm hiểu được cái đó, nó rất là công khai. Còn đối với Dương, hôm nay Dương nói thẳng với quý vị, Dương chỉ nói hai cái vấn đề đơn giản thôi. Thì quý vị sẽ thấy rằng Dương chẳng biết là các cụ ở đâu cả. Đầu tiên nói về chính trị đã, tam quyền phân lập, dân chủ, tự do. Chúng ta nói thẳng về vấn đề nhà tù của Philippines. Thưa quý vị, những nhà tù tồi tệ nhất trên thế giới này thì lại có những nhà tù ở Philippines. Vấn đề lạm dụng quyền hạn của những người lãnh đạo cũng như của người gọi là đang quản lý những nhà tù đấy thì thật sự dã man. Và họ dành cho trẻ em, dành cho những người ở đó những cái cuộc sống thật sự kinh khủng các bạn. Đấy là nhân quyền đó, thưa quý vị. Những cái hình ảnh mà quý vị đang xem ở sau lưng mình, tất cả đó là những hình ảnh liên quan đến vấn đề Philippines, liên quan đến vấn đề cuộc đời, cuộc sống của Philippines, thưa quý vị. Các bạn phải biết rằng là thủ đô của nước Philippines là một trong thủ đô cũng lớn, Manila. Nhưng thưa quý vị, các bạn biết rằng là một thủ đô có thể nói là hôi thối nhất thế giới. Vì nói thật với quý vị, rất nhiều những người vô gia cư nằm vật vưởng ở các đường phố, và những nhà vệ sinh công cộng thì có thể nói là tồi tàn nhất thế giới, thưa quý vị. Chỉ là che phát ra, nếu ai đã từng đi Philippines thì biết, hoặc nếu chưa từng đi thì hãy tìm kênh lại người chân. Các bạn sẽ thấy một trong những cái hình ảnh kinh khủng của thủ đô Manila. Còn những khu ổ chuột của Manila thì chúng ta khỏi phải bàn, thưa quý vị. Và đặc biệt Philippines là một nước xuất khẩu những người liên quan đến vấn đề đi làm dịch vụ
rất nhiều thưa quý vị. Trong đó nó đi làm ô sin thì cực kỳ nhiều trên thế giới thưa quý vị. Ô sin thì là phục vụ các gia đình, các gọi là công ty, và còn một số lượng nữa thì đi phục vụ vấn đề công tác vệ sinh môi trường, và đặc biệt là vấn đề đi làm những cái công việc rất là nặng nhọc và rất là khó khăn, đó là làm ở các trại dưỡng lão thưa quý vị. Và người Philippines có thể nói rằng là một trong những người dân tộc trên thế giới đi làm nghề đấy nhiều nhất trên thế giới và khắp nơi trên thế giới thưa quý vị. Nói chung Philippines còn một vấn đề nữa liên quan đến vấn đề đàn bà thưa quý vị. Nếu ai đã từng ở nước ngoài, nếu ai đã từng sinh sống ở nước tư bản thì biết rằng phụ nữ Philippines đi làm cái ngành đó cũng rất là nhiều. Mà kể cả trong nội tại của Philippines ấy, những khu ổ chuột, những khu nghèo, họ đến thủ đô làm việc hay đến những thành phố lớn của Philippines ấy, thì phụ nữ vào những ngành đấy rất là lớn. Và họ tìm kiếm những người đàn ông phụ ngoại quốc để mà họ đi ra khỏi nước họ để có cuộc sống sung sướng hơn. Ở đây mình muốn nói các bạn biết rằng là tại vì đây là một đất nước tam quyền phân lập nhé, một đất nước theo dân chủ và tư bản đấy. Tại vì ai cũng nói rằng, đặc biệt những kẻ chống phá và những người có tư tưởng theo cái chế độ tư bản hay là thể chế chính trị dân chủ, thì họ luôn luôn nghĩ rằng là phải có nền dân chủ của một đất nước thì kinh tế mới phát triển được. Thì ở đây mình muốn chứng minh cho các bạn thấy là sự sai lầm nghiêm trọng. Đấy là mình chỉ nói là Philippines thôi nhé, mình chưa nói nước khác. Và Trung Quốc cũng như Việt Nam đã chứng minh ngược lại điều đó. Cho nên ngày hôm nay Việt Nam đã vượt khỏi Philippines là chuyện bình thường. Còn cái chuyện Việt Nam sẽ vượt Thái Lan, sẽ vượt Indo, mà sẽ vượt Malaysia cũng như tương lai xa vượt Singapore là chuyện quá bình thường, không có gì cả. Đối với Dương nhìn nhận là chuyện bình thường, không phải là phép. Đó là điều mà chúng ta nhìn thấy khả năng. Cho nên hỡi các bạn, đặc biệt những bạn còn mơ mộng thì hãy nhìn nhận nó khác đi. Còn Việt Nam của chúng ta, các bạn cứ yên tâm, rất là tốt. Nhân tiện ở đây thì ngoài lề mình cũng nói chuyện với các bạn liên quan đến vấn đề Philippines và Việt Nam. Đó là bóng đá, môn bóng đá nam. Hai đất nước đều có những người yêu quý, và có thể nói đây là một trong những môn thể thao mà ở cả hai nước đều là môn thể thao vua. Các bạn phải hình dung điều như vậy. Philippines thì dùng bằng mọi chính sách nhập tịch vân vân, có những cầu thủ thì trông như châu Âu. Đặc biệt kể cả đội tuyển nữ và đội tuyển nam. Đội tuyển nữ thì ok, vẫn còn cho Philippines là ok. Đấy. Nhưng mà Việt Nam chúng ta, bây giờ đội tuyển nữ của chúng ta và đội tuyển nữ của Philippines thì đội tuyển nữ của Việt Nam chúng ta cũng mạnh hơn. Nhưng đội tuyển nam thì các bạn thấy rằng mạnh hơn hẳn. Và là Philippines bây giờ không có cửa. Đấy, chúng ta Dương chỉ nói về vấn đề về pháp luật, về yếu tố gọi xã hội và yếu tố gọi văn hóa và thể thao nhé. Dương không nói về kinh tế. Thì các bạn thấy rằng là Việt Nam hơn hẳn. Liên quan vấn đề bóng đá thì Việt Nam đã hơn hẳn ăn đất. Vấn đề thể thao thì Việt Nam đập chết Philippines. Kể cả vấn đề có ở trong sân nhà, tổ chức sân nhà hay không sân nhà thì Việt Nam lúc nào cũng hơn Philippines. Đấy, quý vị nhớ một điều như vậy. Hay ở nước thứ ba thì luôn luôn Việt Nam mình hiện tại bây giờ là hơn Philippines về thể thao, về số huy chương, về tất cả các môn thể thao, cộng thêm cả môn bóng đá, mà bóng đá là môn vua của môn thể thao. Từ U bé nhất đến đội tuyển quốc gia thì rõ ràng Philippines không có cửa được Việt Nam rồi. Đấy, các bạn thấy một đất nước Philippines đã từng là một trong đất nước hùng mạnh của Đông Nam Á đấy, đứng thứ ba đấy, có thời đứng thứ ba đấy các bạn. Thứ ba, thứ tư, thứ ba đấy, ba thứ tư. Mà giờ phút này thế. Mà những năm 60 là Việt Nam chúng ta là nước phải sang đấy học hỏi về vấn đề phát triển lúa đấy. Mà cuối cùng là đến gần đây là phải nhập khẩu gạo của Việt Nam đấy các bạn. Philippines ấy. Nhưng nói gì nói thì Philippines vẫn là một nơi để mà chúng ta phải cảm ơn.
Nếu không có ngài tổng thống của Philippines lúc đó là người họ hàng với nhà vợ của ông Jonathan Hạnh Nguyễn thì thưa quý vị, ngành hàng không của Việt Nam chúng ta cũng không thể được như ngày hôm nay. Vì đó là một trong những nơi đầu tiên mà dám ký kết với hàng không Việt Nam, quốc gia Việt Nam chúng ta có đường bay quốc tế. Quý vị phải nhớ điều là như vậy. Cho nên dẫu gì thì Philippines cũng là một nước chúng ta nên nhớ. Mà khi mà giao thông giao thương ấy, mà hàng không mà tốt ấy, thì rõ ràng là chúng ta cũng có một phần, góp một phần không nhỏ cho sự phát triển của đất nước chúng ta ngày hôm nay. Quý vị phải nhớ một điều là như vậy. Dẫu sao thì trong thời đại kinh tế 4.0 thì quý vị biết rồi, cái chuyện mà rút ngắn khoảng cách không gian và thời gian ấy thì nó mang đến cái sự phát triển rất mạnh mẽ cho bất kỳ một con người nào, kể cả cá nhân hay tập thể hay một đất nước, nếu chúng ta biết tận dụng cái điều đó. Nhưng ngày xưa quý vị phải biết rằng là không có những cái điều ngay lập tức tức thì như công nghệ 4.0 bây giờ là Internet. Thì quý vị phải biết rằng là chúng ta chỉ có con đường duy nhất hàng không, đường bộ này, đường thủy và hàng không. Hồi đầu thì là đường bộ nhỏ nhỏ ngắn ngắn, xong đến đường thủy là đi được xa hơn. Đấy, xong rồi đường các phương tiện giao thông nó tốt lên thì lại đường, các bạn nên nhớ lại, đường bộ tốt hơn đường thủy. Đấy, nhưng mà khi mà tất cả cái đấy nữa thì đường hàng không vẫn là nhanh nhất, nhưng đường thủy lại phát triển mạnh nhất. Nếu mà vận chuyển hàng hóa, quý vị phải nhớ một điều như vậy là các tàu chở container ấy thưa quý vị. Thì tóm lại tất cả những cái đấy đều rất quan trọng đối với bất kỳ một đất nước nào, kể cả cá nhân hay tập thể hay là đất nước. Thì rõ ràng với sự phát triển của Việt Nam như ngày hôm nay thì rõ ràng là tất cả cái đấy Việt Nam cũng vượt xa Philippines các bạn ạ. Từ có đúng một duy nhất một cái chúng ta có thể khẳng định là chúng ta hơi kém trong những cái vấn đề liên quan đến vấn đề giao thông, đó là đường sắt thì đúng thật. Còn lại mọi mặt là chúng ta phát triển hơn Philippines đấy các bạn ạ. Các bạn hãy tìm hiểu nhiều thứ chúng ta, mà rõ ràng họ hòa bình hơn chúng ta, họ độc lập hơn chúng ta và họ dân chủ tư bản hơn chúng ta đấy thưa quý vị. Cho nên nếu mà so sánh về vấn đề mức độ tư bản hay xã hội chủ nghĩa hay là độc đảng hay là đa đảng để mà một thể chế chính trị để mà phát triển kinh tế thì mình nghĩ đến giờ phút này là sai hoàn toàn. Trong đó chứng minh lớn nhất là Trung Quốc và Việt Nam của chúng ta. Đấy, cho nên cái điều này Dương vẫn nhắc lại các bạn. Và đặc biệt mình vẫn nói thêm các bạn một điều nữa rất quan trọng, là Việt Nam của chúng ta hiện tại bây giờ là một trong những nước rất được nhiều các cường quốc trên thế giới quan tâm và luôn luôn mong muốn phát triển, hợp tác để phát triển, trong đó nâng tầm quan hệ ngoại giao lên chiến lược toàn diện. Mỹ rồi đó, và các nước khác thì luôn luôn đang xếp hàng để chờ đợi và mong muốn. Đó là điều tuyệt vời của Việt Nam chúng ta. Nếu bất kỳ ai là công dân Việt Nam chúng ta hãy tự hào. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bài nói chuyện tiếp theo. Còn các vị cứ muốn nghiên cứu thêm nhiều những cái chỉ số về kinh tế, về xã hội, quý vị có thể lên không gian mạng, rất nhiều kênh nói về đó. Nhưng mình chỉ nói những cái không cần đưa những con thông số mà quý vị đã thấy rất rõ ràng. Đó là yếu tố văn hóa và yếu tố bóng đá, thể thao hay là các môn thể thao trong SEA Games. Ai cũng biết chúng ta không cần phải đưa những con số, nó rất dễ dàng để chúng ta cảm thụ được điều đó. Còn kinh tế thì Việt Nam bây giờ đã vượt nhiều thứ, đã vượt Philippines rất xa rồi thưa quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong bài nói chuyện tiếp theo. Bye bye và hẹn gặp lại.